Chỉ 2 tuần sau khi cuộc chiến Mỹ-Iran bắt đầu, một cuộc tranh luận tưởng chừng đã biến mất khỏi nước Mỹ hơn nửa thế kỷ đang quay trở lại. Không phải về chiến trường, mà là về quân dịch. Giá dầu đã vượt mốc 100 đô la một thùng, thị trường tài chính bắt đầu rung lắc, và trên mạng xã hội, hàng triệu người Mỹ đang đặt ra một câu hỏi mà nhiều người chưa từng nghĩ tới trước đây. Nếu cuộc chiến này leo thang, liệu con em họ có thể bị gọi nhập ngũ? Tất cả bắt đầu từ một cuộc phỏng vấn truyền hình chỉ kéo dài vài phút với Nhà Trắng. Nhưng chỉ trong vài giờ, đoạn video đó đã lan khắp Internet và châm ngòi cho một làn sóng lo lắng trong nhiều gia đình Mỹ. Cùng lúc đó, các cuộc biểu tình phản chiến đã bắt đầu xuất hiện tại New York, Washington và Chicago. Và khi giá xăng tiếp tục tăng, một số nhà phân tích bắt đầu đưa ra một cảnh báo đáng chú ý. Cuộc chiến Iran có thể không chỉ là một cuộc xung đột ở Trung Đông. Nó có thể trở thành một cú sốc kinh tế, một cuộc khủng hoảng xã hội và thậm chí là một cơn địa chấn chính trị ngay trong lòng nước Mỹ. Trong hồ sơ hôm nay của Hồ sơ Quân giới, chúng ta sẽ cùng nhìn vào câu hỏi lớn đang khiến nhiều người Mỹ lo lắng. Cuộc chiến Iran thực sự có thể đi xa đến đâu? Nhưng điều khiến nhiều người Mỹ bắt đầu lo lắng không phải là những gì đang xảy ra trên chiến trường Trung Đông. Điều khiến họ lo lắng là những gì cuộc chiến này có thể gây ra ngay trong cuộc sống hàng ngày của họ. Cuộc chiến giữa Mỹ và Iran bắt đầu vào cuối tháng 2. Bắt đầu, với nhiều người Mỹ, đây chỉ là một sự kiện quốc tế giống như nhiều cuộc khủng hoảng từng xảy ra trước đây. Tin tức về những cuộc không kích, những tuyên bố chính trị và các phản ứng ngoại giao xuất hiện dày đặc trên truyền hình và mạng xã hội. Nhưng phần lớn người dân vẫn nghĩ rằng đây là một cuộc xung đột ở xa, một cuộc chiến có thể được giải quyết nhanh chóng bằng sức mạnh quân sự vượt trội của Mỹ và các đồng minh. Tuy nhiên, chỉ sau một thời gian ngắn, bầu không khí bắt đầu thay đổi. Một trong những dấu hiệu đầu tiên xuất hiện trên thị trường năng lượng toàn cầu, giá dầu thô nhanh chóng tăng mạnh và vượt qua mốc 100 đô la một thùng, mức giá chưa từng thấy trong nhiều năm. Đối với các chuyên gia kinh tế, đây là tín hiệu cho thấy thị trường đang phản ứng với nguy cơ xung đột kéo dài. Nhưng đối với người dân Mỹ, giá dầu không chỉ là một con số trên thị trường quốc tế, nó là giá xăng tại các trạm xăng. Nó là chi phí đi lại hàng ngày, nó là chi phí vận chuyển hàng hóa, và cuối cùng, nó ảnh hưởng trực tiếp đến chi phí sinh hoạt của gần như mọi gia đình. Khi giá xăng bắt đầu tăng, sự chú ý của công chúng Mỹ đối với cuộc chiến cũng tăng theo. Người dân bắt đầu đặt câu hỏi nhiều hơn, cuộc chiến này sẽ kéo dài bao lâu, nó sẽ tốn bao nhiêu tiền, và quan trọng hơn, nó sẽ ảnh hưởng đến đời sống của họ như thế nào. Cùng lúc đó, thị trường tài chính toàn cầu cũng bắt đầu có những dấu hiệu bất ổn. Các nhà đầu tư lo ngại rằng nếu xung đột tiếp tục leo thang, nguồn cung năng lượng có thể bị gián đoạn nghiêm trọng. Iran nằm ở một vị trí chiến lược đặc biệt quan trọng. Quốc gia này nằm sát eo biển Hormuz, một trong những tuyến vận chuyển năng lượng quan trọng nhất trên thế giới. Mỗi ngày, khoảng 1/5 lượng dầu mỏ toàn cầu đi qua tuyến đường hẹp này. Nếu eo biển Hormuz bị phong tỏa hoặc trở thành chiến trường, tác động đối với kinh tế thế giới có thể rất lớn. Chính vì vậy, khi Iran tuyên bố phong tỏa eo biển Hormuz và tiếp tục các cuộc tấn công đáp trả bằng tên lửa và máy bay không người lái, những lo ngại về một cuộc khủng hoảng năng lượng toàn cầu bắt đầu xuất hiện. Đối với các nhà phân tích quân sự, điều này cho thấy rằng mặc dù phải hứng chịu nhiều cuộc không kích, Iran vẫn còn khả năng đáp trả. Và điều đó cũng có nghĩa là cuộc chiến này có thể không kết thúc nhanh chóng như một số tuyên bố ban đầu. Những phát biểu từ phía Washington trong những ngày sau đó càng khiến bức tranh trở nên phức tạp hơn. Trong một số cuộc phỏng vấn, Tổng thống Mỹ cho biết chiến dịch quân sự đang tiến triển nhanh và nhiều mục tiêu đã bị phá hủy. Ông thậm chí nói rằng cuộc chiến có thể kết thúc bất cứ lúc nào nếu cần thiết. Nhưng trong những phát biểu khác, ông lại nhấn mạnh rằng Mỹ sẽ tiếp tục chiến đấu cho đến khi hoàn thành nhiệm vụ. Sự thay đổi trong giọng điệu này khiến nhiều nhà quan sát cho rằng ngay cả chính quyền Mỹ cũng đang phải điều chỉnh chiến lược khi tình hình thực tế trở nên phức tạp hơn dự kiến. Chính quyền Mỹ đã đưa ra một số mục tiêu chính cho chiến dịch quân sự này. Những mục tiêu đó bao gồm việc phá hủy năng lực tên lửa đạn đạo của Iran, làm suy yếu các lực lượng quân sự của nước này, ngăn Tehran phát triển vũ khí hạt nhân và hạn chế khả năng hỗ trợ các nhóm vũ trang trong khu vực. Tuy nhiên, một số phát biểu từ phía Washington đã làm dấy lên suy đoán rằng mục tiêu của cuộc chiến có thể lớn hơn nhiều so với những gì được công bố chính thức. Một số tuyên bố gợi ý rằng Mỹ có thể đang hy vọng vào một sự thay đổi chính trị sâu rộng bên trong Iran. Khi lãnh tụ tối cao của Iran bị hạ sát trong chiến dịch quân sự, một số nhà quan sát cho rằng điều này có thể mở ra cơ hội cho một sự chuyển đổi quyền lực trong nước, nhưng thực tế diễn ra sau đó cho thấy tình hình phức tạp hơn nhiều. Hội đồng chuyên gia của Iran đã nhanh chóng bầu ra người kế nhiệm lãnh đạo tối cao. Người được lựa chọn được cho là có quan điểm cứng rắn không kém người tiền nhiệm. Đối với nhiều nhà phân tích, điều này gửi đi một thông điệp rõ ràng rằng Tehran không có ý định nhượng bộ trước áp lực từ Washington. Trong khi đó, những diễn biến trên chiến trường cũng cho thấy cuộc chiến này khó có thể kết thúc trong thời gian ngắn. Mặc dù Mỹ và Israel tuyên bố đã phá hủy một phần lớn cơ sở hạ tầng quân sự của Iran, Tehran vẫn tiếp tục thực hiện các cuộc tấn công trả đũa. Những hành động này cho thấy năng lực quân sự của Iran có thể chưa bị vô hiệu hóa hoàn toàn. Tất cả những yếu tố đó đã tạo ra một bầu không khí bất định xung quanh cuộc chiến. Các nhà phân tích bắt đầu đặt ra nhiều câu hỏi hơn về hướng đi tiếp theo của xung đột.
Liệu chiến dịch này có thể kết thúc nhanh chóng hay nó sẽ biến thành một cuộc đối đầu kéo dài với những hậu quả khó lường? Và khi những câu hỏi đó bắt đầu xuất hiện trên các chương trình tin tức và mạng xã hội, sự chú ý của công chúng Mỹ cũng dần chuyển sang một vấn đề khác. Nếu cuộc chiến này tiếp tục leo thang, nếu nó kéo dài nhiều tháng hoặc thậm chí nhiều năm, thì điều đó sẽ có ý nghĩa gì đối với chính nước Mỹ? Đó là lúc một cuộc tranh luận mới bắt đầu hình thành trong xã hội Mỹ, không phải về chiến lược quân sự hay các mục tiêu địa chính trị, mà là về những tác động trực tiếp của cuộc chiến này đối với người dân bình thường. Và chính trong bối cảnh đó, một câu hỏi tưởng chừng đã biến mất khỏi nước Mỹ từ hơn nửa thế kỷ trước bắt đầu quay trở lại trong các cuộc trò chuyện, trên mạng xã hội và trong nhiều gia đình Mỹ. Khi câu hỏi về quân dịch bắt đầu xuất hiện trên mạng xã hội, nhiều người Mỹ ban đầu cho rằng đó chỉ là những suy đoán phóng đại trên Internet. Nhưng chỉ trong vài ngày, chủ đề này nhanh chóng lan rộng và trở thành một cuộc tranh luận nghiêm túc trong dư luận. Điều đáng chú ý là mọi chuyện không bắt đầu từ một quyết định quân sự hay một thông báo chính thức của chính phủ. Nó bắt đầu từ một cuộc phỏng vấn truyền hình. Trong chương trình của kênh Fox News, một nhà báo đã đặt câu hỏi với thư ký báo chí Nhà Trắng về những lo lắng đang lan rộng trong nhiều gia đình Mỹ. Câu hỏi khá trực tiếp. Nhiều bà mẹ ở Mỹ đang lo rằng nếu chiến tranh leo thang, con cái của họ có thể bị gửi ra chiến trường. Nhà Trắng muốn nói gì về khả năng triển khai bộ binh và liệu nước Mỹ có thể phải quay trở lại chế độ quân dịch hay không? Câu trả lời của Nhà Trắng không hẳn là một lời khẳng định rõ ràng. Thư ký báo chí cho biết việc triển khai bộ binh không nằm trong kế hoạch hiện tại. Nhưng bà cũng nói rằng Tổng thống, với tư cách là Tổng tư lệnh các lực lượng vũ trang, phải giữ mọi lựa chọn trên bàn. Trong ngôn ngữ chính trị và quân sự, cụm từ đó khá quen thuộc. Các chính phủ thường tránh loại bỏ hoàn toàn bất kỳ khả năng nào khi nói về chiến tranh. Nhưng trong bối cảnh của cuộc xung đột với Iran, câu nói này nhanh chóng bị diễn giải theo nhiều cách khác nhau. Chỉ trong vài giờ sau khi cuộc phỏng vấn được phát sóng, đoạn video ngắn từ chương trình bắt đầu lan truyền trên mạng xã hội. Các đoạn cắt từ cuộc phỏng vấn xuất hiện trên nhiều nền tảng khác nhau. Một số bài đăng cho rằng chính phủ Mỹ đang chuẩn bị cho khả năng huy động quân dịch. Những bài đăng khác đặt câu hỏi liệu cuộc chiến Iran có thể biến thành một cuộc xung đột lớn hơn. Trong môi trường mạng xã hội, những suy đoán như vậy có thể lan truyền rất nhanh. Đối với nhiều phụ huynh Mỹ, đặc biệt là những gia đình có con trong độ tuổi thanh niên, những suy đoán này nhanh chóng biến thành một nỗi lo thực sự. Họ bắt đầu tìm kiếm thông tin về hệ thống nghĩa vụ quân sự của Mỹ. Họ muốn biết ai có thể bị gọi nhập ngũ, và họ muốn biết liệu con cái của họ có thể nằm trong danh sách đó hay không. Nhưng thực tế là nước Mỹ đã không áp dụng chế độ quân dịch trong hơn 50 năm. Lần cuối cùng, hệ thống gọi nhập ngũ được sử dụng rộng rãi là trong thời kỳ chiến tranh Việt Nam. Sau giai đoạn đó, quân đội Mỹ đã chuyển sang mô hình hoàn toàn tình nguyện. Những người phục vụ trong quân đội đều tự nguyện ký hợp đồng nhập ngũ. Tuy nhiên, có một điều mà nhiều người Mỹ không nhận ra. Một hệ thống dự phòng cho quân dịch vẫn tồn tại. Hệ thống đó được gọi là Selective Service System. Theo quy định hiện hành, tất cả nam giới Mỹ trong độ tuổi từ 18 đến 25 phải đăng ký vào hệ thống này. Nếu không đăng ký, họ có thể bị phạt tiền, thậm chí đối mặt với những hạn chế trong việc làm việc tại các cơ quan liên bang. Việc đăng ký này không có nghĩa là họ sẽ bị gọi nhập ngũ ngay lập tức, nhưng nó tạo ra một cơ sở dữ liệu để chính phủ có thể sử dụng nếu trong tương lai cần huy động quân dịch. Nếu một đợt quân dịch được ban hành, hệ thống này sẽ được sử dụng để xác định những người có thể bị gọi nhập ngũ. Thứ tự gọi nhập ngũ thường bắt đầu với những người 20 tuổi, sau đó là những người 21, 22, 23, 24 và 25 tuổi. Những người 18 và 19 tuổi thường được gọi sau cùng. Khi nhiều người Mỹ bắt đầu tìm hiểu về hệ thống này, họ nhận ra rằng mặc dù quân dịch đã không được sử dụng trong nhiều thập kỷ, cơ sở hạ tầng cho hệ thống đó vẫn tồn tại. Nhưng có một điều quan trọng mà nhiều người trên mạng xã hội đã hiểu nhầm. Tổng thống Mỹ không thể tự mình ra lệnh áp dụng quân dịch. Để khôi phục hệ thống gọi nhập ngũ, Quốc hội Mỹ phải thông qua một đạo luật liên quan đến nghĩa vụ quân sự. Sau khi Quốc hội thông qua luật, Tổng thống mới có thể ký ban hành. Điều đó có nghĩa là quân dịch không phải là một quyết định quân sự đơn giản, nó là một quyết định chính trị cực kỳ lớn. Trong lịch sử nước Mỹ, những quyết định như vậy thường chỉ được đưa ra trong những tình huống đặc biệt nghiêm trọng. Một trong những ví dụ nổi tiếng nhất là sau cuộc tấn công Trân Châu Cảng trong Thế chiến thứ hai. Khi đó, nước Mỹ phải huy động một lực lượng quân sự khổng lồ để tham gia cuộc chiến toàn cầu. Các chuyên gia quốc phòng cho rằng kịch bản tương tự rất khó xảy ra trong bối cảnh hiện nay. Trước khi phải nghĩ đến quân dịch, quân đội Mỹ vẫn còn nhiều nguồn lực khác. Ngoài lực lượng quân đội thường trực, Mỹ còn có lực lượng dự bị, lực lượng vệ binh quốc gia và lực lượng dự bị sẵn sàng cá nhân. Đây là những quân nhân đã giải ngũ nhưng vẫn có thể được gọi trở lại phục vụ nếu cần thiết. Nếu huy động toàn bộ những lực lượng này, quân đội Mỹ có thể có gần 3 triệu quân nhân phục vụ. Trong các cuộc chiến gần đây, bao gồm chiến tranh Iraq và Afghanistan, Mỹ đã sử dụng nhiều biện pháp khác nhau để bổ sung nhân lực mà không cần quay lại chế độ quân dịch. Một trong những biện pháp đó là kéo dài thời hạn phục vụ của các binh sĩ đang tại ngũ. Một biện pháp khác là gọi lại các đơn vị dự bị và triển khai lực lượng vệ binh quốc gia với tần suất cao hơn. Những ví dụ này cho thấy rằng trong hệ thống quân sự hiện đại của Mỹ, quân dịch thường được coi là lựa chọn cuối cùng.
Tuy nhiên, điều quan trọng không phải là khả năng quân dịch có thực sự xảy ra hay không. Điều quan trọng là việc chủ đề này bất ngờ quay trở lại trong xã hội Mỹ. Chỉ trong vòng 2 tuần sau khi chiến tranh Iran bắt đầu, nhiều người Mỹ đã bắt đầu nghĩ đến những kịch bản cực đoan nhất. Điều đó cho thấy mức độ bất ổn mà cuộc chiến này đang tạo ra trong dư luận. Trong lịch sử nước Mỹ, mỗi khi đất nước bước vào một cuộc chiến mới, xã hội thường bắt đầu đặt ra những câu hỏi lớn về tương lai. Và trong trường hợp của cuộc chiến Iran, những câu hỏi đó không chỉ dừng lại ở vấn đề quân dịch. Ở nhiều thành phố lớn của Mỹ, một phản ứng khác cũng bắt đầu xuất hiện. Những cuộc biểu tình phản chiến. Khi những cuộc biểu tình phản chiến bắt đầu xuất hiện ở một số thành phố lớn của Mỹ, nhiều người ban đầu cho rằng đó chỉ là phản ứng quen thuộc mỗi khi nước Mỹ bước vào một cuộc xung đột quân sự mới. Trong lịch sử hiện đại, gần như mọi cuộc chiến của Mỹ đều đi kèm với các phong trào phản đối. Nhưng điều khiến một số nhà quan sát chú ý lần này là tốc độ mà chủ đề này lan rộng trong xã hội. Những cuộc biểu tình đầu tiên xuất hiện tại các khu vực trung tâm của những thành phố lớn như New York, Washington và Chicago. Ở một số nơi, hàng trăm người tập trung với những tấm biểu ngữ phản đối chiến tranh. Những khẩu hiệu như Stop the War Iran hay Hands Off Iran bắt đầu xuất hiện trên các tấm băng rôn và trên mạng xã hội. Quy mô của những cuộc biểu tình này ban đầu không quá lớn, nhưng sự xuất hiện của chúng chỉ sau một thời gian rất ngắn kể từ khi chiến tranh bắt đầu đã khiến nhiều nhà phân tích chú ý. Trong nhiều cuộc xung đột trước đây, các phong trào phản chiến thường cần nhiều thời gian hơn để hình thành. Một trong những yếu tố quan trọng khiến chủ đề này lan nhanh là mạng xã hội. Chỉ trong vài giờ, hình ảnh từ các cuộc biểu tình có thể lan rộng trên nhiều nền tảng trực tuyến. Những đoạn video ngắn, những bài đăng và những lời kêu gọi hành động nhanh chóng tiếp cận hàng triệu người. Điều này tạo ra một môi trường mà các phong trào xã hội có thể phát triển nhanh hơn nhiều so với trước đây. Một số tổ chức chính trị và xã hội ở Mỹ cũng bắt đầu tham gia vào các cuộc thảo luận về chiến tranh. Các nhóm hoạt động xã hội, các tổ chức sinh viên và một số tổ chức chính trị đã tổ chức những cuộc họp trực tuyến và các sự kiện nhỏ để thảo luận về tác động của cuộc chiến. Những cuộc thảo luận này thường tập trung vào chi phí của chiến tranh, nguy cơ leo thang và những tác động kinh tế mà cuộc xung đột có thể gây ra. Tuy nhiên, điều khiến nhiều nhà quan sát lo ngại không phải là quy mô của những cuộc biểu tình ban đầu. Điều khiến họ chú ý là những yếu tố có thể khiến phong trào phản chiến phát triển mạnh hơn nếu chiến tranh kéo dài. Yếu tố đầu tiên là kinh tế. Trong lịch sử nước Mỹ, nhiều phong trào phản chiến đã phát triển mạnh khi người dân bắt đầu cảm nhận rõ ràng tác động kinh tế của chiến tranh. Giá xăng, giá thực phẩm và chi phí sinh hoạt thường là những yếu tố có thể ảnh hưởng trực tiếp đến thái độ của công chúng đối với các cuộc xung đột quân sự. Nếu giá dầu tiếp tục tăng và kéo theo lạm phát, nhiều gia đình Mỹ có thể cảm nhận rõ ràng hơn tác động của cuộc chiến đối với cuộc sống hàng ngày của họ. Khi điều đó xảy ra, các cuộc tranh luận về chiến tranh thường trở nên gay gắt hơn. Yếu tố thứ hai là thương vong quân sự. Trong nhiều cuộc chiến trước đây, sự ủng hộ của công chúng Mỹ thường giảm khi số lượng thương vong của binh sĩ Mỹ tăng lên. Trong chiến tranh Việt Nam, Iraq và Afghanistan, những con số thương vong đã đóng vai trò quan trọng trong việc thay đổi thái độ của dư luận. Cho đến thời điểm hiện tại, cuộc xung đột với Iran vẫn chủ yếu được tiến hành bằng các cuộc không kích và các hoạt động quân sự gián tiếp. Nhưng nếu chiến tranh leo thang và lực lượng bộ binh được triển khai, nguy cơ thương vong có thể tăng lên, và điều đó có thể thay đổi cách công chúng Mỹ nhìn nhận cuộc chiến. Yếu tố thứ ba là chính trị. Nước Mỹ hiện đang ở trong một giai đoạn phân cực chính trị mạnh mẽ. Những vấn đề liên quan đến chiến tranh và chính sách đối ngoại thường nhanh chóng trở thành chủ đề tranh luận giữa các đảng phái chính trị. Một số nghị sĩ đã cảnh báo rằng nếu cuộc chiến kéo dài và gây ra những tác động kinh tế hoặc xã hội lớn, nó có thể ảnh hưởng đến các cuộc bầu cử sắp tới. Trong những năm bầu cử, các quyết định quân sự thường bị xem xét kỹ lưỡng hơn và các chính trị gia cũng chịu nhiều áp lực hơn từ cử tri. Yếu tố thứ tư là tâm lý xã hội. Sau hơn 2 thập kỷ tham gia các cuộc chiến ở Iraq và Afghanistan, nhiều người Mỹ đã trở nên thận trọng hơn với những cuộc xung đột quân sự mới. Những cuộc chiến kéo dài trong quá khứ đã khiến nhiều người đặt câu hỏi về chi phí và lợi ích của việc can thiệp quân sự ở nước ngoài. Khi cuộc chiến Iran bắt đầu, một số nhà phân tích đã chỉ ra rằng nước Mỹ đang bước vào một cuộc xung đột mới trong bối cảnh xã hội đã thay đổi đáng kể so với 2 thập kỷ trước. Sự mệt mỏi với chiến tranh là một yếu tố thực sự tồn tại trong dư luận. Nếu những yếu tố này kết hợp với nhau, giá năng lượng tăng, thương vong quân sự, áp lực chính trị và tâm lý mệt mỏi với chiến tranh, phong trào phản chiến có thể phát triển nhanh chóng. Một số nhà phân tích thậm chí cho rằng cuộc chiến Iran có thể nguy hiểm với chính trị Mỹ hơn một số cuộc xung đột trước đây. Không chỉ vì quy mô tiềm năng của cuộc chiến, mà còn vì bối cảnh xã hội và kinh tế hiện tại. Nếu xung đột kéo dài và tiếp tục gây ra những tác động kinh tế, cuộc chiến có thể trở thành một trong những chủ đề lớn nhất trong chính trị Mỹ. Nhưng điều đáng chú ý nhất là tất cả những cuộc tranh luận này mới chỉ bắt đầu sau khoảng 2 tuần kể từ khi chiến tranh nổ ra. Chỉ trong một khoảng thời gian ngắn, cuộc chiến Iran đã tạo ra những phản ứng dây chuyền trong nhiều lĩnh vực khác nhau, từ thị trường năng lượng đến chính trị đến các phong trào xã hội. Điều này cho thấy rằng cuộc xung đột này có thể không chỉ là một sự kiện quân sự đơn thuần. Nó có thể trở thành một cuộc khủng hoảng có ảnh hưởng sâu rộng hơn nhiều. Và đó cũng là lý do vì sao nhiều nhà phân tích bắt đầu đặt ra một câu hỏi quan trọng.
Nếu cuộc chiến Iran tiếp tục kéo dài, tác động của nó đối với nước Mỹ sẽ lớn đến mức nào? Chỉ trong vòng 2 tuần kể từ khi cuộc chiến Mỹ-Iran bắt đầu, những tác động của nó đã vượt xa chiến trường Trung Đông. Ban đầu, nhiều người nghĩ đây chỉ là một cuộc xung đột quân sự quen thuộc, một cuộc chiến ở xa, diễn ra giữa các lực lượng quân sự và được quyết định bởi sức mạnh vũ khí, chiến lược và các toan tính địa chính trị. Nhưng những gì đang xảy ra cho thấy câu chuyện có thể phức tạp hơn nhiều. Chỉ trong một thời gian ngắn, cuộc chiến này đã tạo ra một chuỗi phản ứng dây chuyền. Giá dầu tăng vọt, thị trường tài chính bắt đầu rung lắc, những tranh luận chính trị xuất hiện trong Quốc hội Mỹ. Và trên mạng xã hội, hàng triệu người bắt đầu đặt ra những câu hỏi mà họ chưa từng nghĩ tới trước đây. Một trong những câu hỏi gây lo lắng nhất là khả năng quân dịch. Mặc dù khả năng Mỹ quay trở lại, chế độ quân dịch vẫn được nhiều chuyên gia đánh giá là rất thấp. Việc chủ đề này bất ngờ quay trở lại trong xã hội Mỹ đã phản ánh một điều quan trọng hơn. Đó là mức độ bất ổn mà cuộc chiến này đang tạo ra. Chỉ một đoạn phỏng vấn ngắn trên truyền hình đã đủ để châm ngòi cho một làn sóng tranh luận trên mạng xã hội. Chỉ trong vài ngày, những câu hỏi về chiến tranh, về tương lai và về vai trò của nước Mỹ trong thế giới đã trở thành chủ đề thảo luận trong nhiều gia đình. Cùng lúc đó, những cuộc biểu tình phản chiến bắt đầu xuất hiện tại các thành phố lớn như New York, Washington và Chicago. Quy mô của các cuộc biểu tình này vẫn còn khá nhỏ, nhưng lịch sử cho thấy rằng những phong trào như vậy có thể phát triển nhanh chóng nếu một số yếu tố bắt đầu xuất hiện. Giá năng lượng tăng, chi phí sinh hoạt tăng, thương vong quân sự và áp lực chính trị trong những năm bầu cử. Nếu những yếu tố đó kết hợp với nhau, cuộc chiến Iran có thể không chỉ là một cuộc xung đột ở Trung Đông. Nó có thể trở thành một vấn đề lớn trong chính trị và xã hội Mỹ. Trong lịch sử, nhiều cuộc chiến đã bắt đầu như những chiến dịch quân sự ngắn hạn, nhưng theo thời gian, chúng đã trở thành những cuộc xung đột kéo dài với những hậu quả sâu rộng đối với chính xã hội Mỹ. Và đó cũng là câu hỏi lớn mà nhiều nhà phân tích đang đặt ra hôm nay. Liệu cuộc chiến Iran có thể đi theo con đường đó hay không? Nếu xung đột tiếp tục leo thang, điều thay đổi đầu tiên có thể không phải là bản đồ Trung Đông, mà là cách nước Mỹ nhìn nhận chiến tranh, chính trị và vai trò của mình trên thế giới. Nếu bạn thấy những phân tích như thế này hữu ích, hãy nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ những hồ sơ tiếp theo về các cuộc xung đột, chiến lược quân sự và những biến động địa chính trị đang định hình thế giới hôm nay. Cảm ơn bạn đã theo dõi.